Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn đến với thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, trên tuyến đường tỉnh 987A cùng với mình nhé. Từ thành phố Cà Mau đi trên tuyến đường Ngô Quyền khoảng 9 km thì đến cầu Khánh An. Cầu Khánh An bắc qua sông Ông Đốc. Qua cầu Khánh An thì đến vòng xoay Khánh An. Đây là địa bàn của xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau. Từ vòng xoay Khánh An, mình đi theo đường tỉnh 987A để đến thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Đây là đường tỉnh 987A. Cách đây 2 năm, mình có đến thị trấn Trần Văn Thời. Lúc đó con đường tỉnh 987A chưa được nâng cấp mở rộng như bây giờ. Và cây cầu Nông Trường lúc đó là cây cầu sắt. Bây giờ cầu Nông Trường đã được xây dựng kiên cố bằng bê tông cốt thép. Đây là địa bàn của xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau. Cà Mau là một tỉnh ven biển ở cực Nam của Việt Nam, nằm trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Toàn bộ địa phận Cà Mau nằm trên bán đảo Cà Mau. Tỉnh Cà Mau có 9 đơn vị hành chính cấp huyện, gồm 1 thành phố Cà Mau và 8 huyện là huyện Cái Nước, huyện Đầm Dơi, huyện Nam Căn, huyện Ngọc Hiển, huyện Phú Tân, huyện Thới Bình, huyện Trần Văn Thời và huyện U Minh.
từ cầu Nông Trường đi khoảng 2 km thì hết địa bàn của xã Khánh An, huyện U Minh, bắt đầu vào địa bàn của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Đây là điểm giáp ranh giữa hai huyện U Minh và Trần Văn Thời trên đường tỉnh 987A. Vừa đi vào địa phận của huyện Trần Văn Thời trên đường tỉnh 987A. Đầu tiên là địa bàn của xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời. Huyện Trần Văn Thời có diện tích là 702,72 km². Về hành chính, huyện Trần Văn Thời có 13 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm 2 thị trấn là thị trấn Trần Văn Thời là huyện lỵ và thị trấn Sông Đốc, 11 xã là Khánh Bình Đông, Khánh Bình Tây, Khánh Bình Tây Bắc, Khánh Hải, Khánh Hưng, Khánh Lộc, Lợi An, Phong Điền, Phong Lạc và xã Trần Hợi. Huyện được đặt theo tên nhà cách mạng Việt Nam Trần Văn Thời. Đây là cánh đồng lúa của xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, sắp đến kỳ thu hoạch. Đây là chợ xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, nằm trên đường tỉnh 987A. Huyện Trần Văn Thời cách trung tâm tỉnh lỵ Cà Mau 30 km về hướng Tây Bắc. Có bờ biển dài 34 km. Có sông Ông Đốc dài hơn 40 km chảy dọc từ đông sang tây.
Bờ nam sông Ông Đốc là vùng sản xuất luân canh, một vụ lúa, một vụ tôm. Bờ bắc sông Ông Đốc là vùng ngọt hóa, chủ yếu sản xuất lúa, các loại hoa màu và nuôi trồng thủy sản nước ngọt. Với hệ thống sông rạch chằng chịt nối liền với rừng tràm U Minh Hạ. Địa bàn của huyện Trần Văn Thời thuộc khu dự trữ sinh quyển Mũi Cà Mau đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Đến đây mình ghé vào đổ xăng rồi mình đi tiếp nhé các bạn. Đi hết địa bàn của xã Khánh Bình thì đến địa bàn xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, trên đường tỉnh 978A. Huyện Trần Văn Thời có nhiều cửa sông như cửa Đá Bạc, Ba Tỉnh, Mỹ Bình. Đặc biệt là cửa sông Đốc là cửa ra vào của nhiều tàu đánh cá trong và ngoài tỉnh. Thị trấn Sông Đốc còn được mệnh danh là thị trấn biển sầm uất nhất của tỉnh Cà Mau. Chính vì vậy, huyện Trần Văn Thời là một trong những huyện trọng điểm về kinh tế biển của tỉnh Cà Mau. Huyện Trần Văn Thời là một trong những địa phương có tiềm năng du lịch của tỉnh Cà Mau, là điểm đến hấp dẫn của miền Nam Tổ quốc. Huyện Trần Văn Thời có những điểm du lịch cuốn hút du khách như Hòn Đá Bạc, vườn quốc gia U Minh Hạ, sông Đốc, đầm Thị Tường và những làng nghề như ép chuối khô, nuôi cá đồng. Những điểm du lịch này đã mang lại nguồn doanh thu đáng kể cho huyện Trần Văn Thời. Hiện nay tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời có bến tàu cao tốc Cà Mau - Nam Du - Phú Quốc. Từ bến tàu này, các bạn có thể tham quan, khám phá các điểm du lịch trọng điểm như đầm Thị Tường, vườn quốc gia U Minh Hạ, khu di tích Hòn Đá Bạc.
Đến đây là hết địa bàn của xã Khánh Bình Đông, đến địa bàn thị trấn Trần Văn Thời. Thị trấn Trần Văn Thời nằm ở trung tâm của huyện Trần Văn Thời, có vị trí địa lý phía đông giáp xã Khánh Bình Đông, phía tây giáp xã Khánh Lộc, phía nam giáp xã Lợi An và xã Phong Lạc, ranh giới là sông Ông Đốc, phía bắc giáp xã Trần Hợi. Thị trấn Trần Văn Thời gồm có 7 khóm là khóm 1, khóm 2, khóm 3, khóm 4, khóm 5, khóm 7 và khóm 8. Thị trấn Trần Văn Thời có diện tích là 21,82 km². Thị trấn Trần Văn Thời được thành lập vào ngày 25 tháng 7 năm 1979 trên cơ sở tách một phần diện tích và dân số của xã Trần Hợi. Ngày 9 tháng 12 năm 2020, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành nghị quyết sáp nhập khóm 6 vào khóm 2 và sáp nhập khóm 9 vào khóm 4. Ngày 24 tháng 8 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau quyết định công nhận thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời là đô thị loại 5. Đến đây, mình quẹo vào đường Nguyễn Trung Thành để vào chợ nông sản Rạch Ráng, thị trấn Trần Văn Thời.
không? Tay trái đi. Quẹo tay trái. Nắng một chút hơn là còn một cái phương lại. Đây là chợ nông sản Rạch Ráng, thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Chợ Rạch Ráng nằm sát bên sông Ông Đốc. Chạy thẳng tới cầu treo luôn. Ở đoạn này đang xây dựng bờ kè trước chợ Rạch Ráng. Đây là cây cầu đi bộ, thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời. Bên kia là khu hành chính thị trấn Trần Văn Thời. Đây là tượng đài Trần Văn Thời tại thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đây là sông Ông Đốc tại thị trấn Trần Văn Thời. Cầu treo Trần Văn Thời bắc qua sông Ông Đốc. Cầu treo Trần Văn Thời có chiều dài hơn 100 m, rộng 3,5 m, có tải trọng 3,5 tấn. Kinh phí xây dựng cầu khoảng 15 tỷ đồng Việt Nam do công ty trách nhiệm hữu hạn Liêm Duyên Hải đầu tư. Cầu được đưa vào sử dụng từ tháng 7 năm 2010. Hướng này đi về thị trấn Sông Đốc. Thị trấn Trần Văn Thời nhìn từ cầu treo. Đây là đường Trần Văn Đại, thị trấn Trần Văn Thời. Đến đây là đường tỉnh 987A. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Kỳ tới mình sẽ đi từ thị trấn Trần Văn Thời đến thị trấn Sông Đốc. Các bạn nhớ đón xem và ủng hộ cho mình nhé. Và bây giờ xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.